Lã Vụ, dạo này ông xuống tinh thần lắm, ăn ngủ thất thường mà khám bệnh lại không ra bệnh gì. Lác đác có vài ông bạn vừa về hưu đã tạch, khiến bà lo lắng đấy. Gặp ai bà cũng than thở về bệnh tình của ông. Hôm rồi gặp anh tài xế lái xe cũ của ông trong tiệc cưới. Nhân chú lái xe hỏi thăm sức khỏe ông thế nào, thế là bà túm lại kể luôn. Lái xe mới cười cười bảo bà rằng: "Ôi chị ơi, em biết bệnh của anh nhà rồi. Chị về bảo anh ấy cứ uống vài bát lá vụ là mọi chuyện đều ổn hết. Nhưng trong thời gian uống lá này, ông phải kiêng cữ tuyệt đối việc sinh hoạt vợ chồng." Bà về nói chuyện với ông gạt phát đi. Ông bảo ông chẳng tin cái thứ lá lẩu, lăng băm ba lăng nhăng ấy. Bệnh viện bác sĩ giỏi còn chả ăn ai nữa là. Bà thắc mắc lắm, không biết lá vụ là lá gì nhỉ? Chỉ nghe lá ngón, lá bỏng, lá bưởi, thậm chí là lá diêu bông, chứ lá vụ thì lạ quá. Thương chồng cứ ngày một xóm đi. Hồi còn đương chức ông hồng hào hí hởn là thế. Hưu mới được có 2 năm, tiền còn cả đống. Thế mà rồi bà mang ít bánh với chai rượu quý. Chiều ấy bà sang nhà chú tài xế lái xe, quà cáp xong, nhưng bà không quên dúi vào tay mỗi đứa trẻ con tờ 500k xanh lẻ. Gọi là lâu lâu bác không sang chơi, cho mấy đứa mua bim bim. Cuối tuần, chú lái xe thu xếp công việc ổn ổn, nên chú có thời gian đến chơi, và rủ ông đi câu cá. Lạ thật, lá vụ là gì mà lại thần kỳ đến thế? Sau 2-3 lần uống lá vụ, bệnh của ông chuyển hẳn. Dù ông không được như xưa, nhưng nói năng thì hùng hồn đanh thép, và không bàn về chuyện này chuyện kia, nói xấu ông này ông kia, mà ông vui vẻ, ăn được ngủ được, hí hởn hẳn ra. Ông cứ khen chú lái xe công nhận, ăn ở có trước có sau. Đấy, không phải cứ bệnh gì cũng phải Tây y là trị được đâu. Có những thứ bệnh chỉ có lá vụ mới chữa khỏi mà thôi. Chỉ tại cái sừng, dê đen và dê trắng bị nhốt trong lồng sắt, chờ lên thớt cho thực khách trong một nhà hàng đặc sản dê núi. Dê đen nước mắt rột rồi, buồn rầu nói với dê trắng: "Sao loài người lại thích ăn cái món thịt họ hàng nhà dê mình thế nhỉ? Nhất là dê đực có sừng như tôi và anh đây. Hôm nay không biết tôi đi trước hay là anh đi trước đây. Đời loài dê sao lại khổ thế này?" Dê trắng cũng buồn rầu không kém, nước mắt lã chã: "Loài người họ lầm tưởng rằng tôi và anh nhiều vợ, khỏe cái món kia, nên ăn thịt chúng ta thì họ cũng khỏe cái món kia luôn. Nên họ nghĩ ăn gì bổ nấy mà lệ. Thực tế tôi và anh là do trời sinh thế, nên phải làm thế thôi, chứ có sung sướng gì đâu. Tôi và anh đã vào đây rồi, thì đi trước hay đi sau cũng vậy cả thôi. Trời sinh ra thế rồi anh ạ." Ngoài nhà hàng có tiếng gọi như quát: "Chủ quán, cho 2 suất nha. Nhớ cho thêm tí bổ có sừng ấy." Hai thực khách sang trọng vừa vào quán đã bô bô gọi món. Dê trắng cuống quýt: "Chết rồi, chết thật rồi. Thôi, tôi đi trước đây. Vĩnh biệt anh nhá. Hẹn kiếp sau anh em mình lại làm bạn. Giống gì cũng được." Dê đen bình tĩnh hơn: "Anh làm gì mà cuống cả lên thế? Sáng nay bác dê nâu nặng gần 1 tạ lên thớt. Thực khách hôm nay cũng không đông lắm. Thịt bác dê nâu vẫn còn nhiều, chắc chắn là chưa đến lượt chúng ta đâu." Quả đúng là như vậy. Nhà hàng hôm nay thưa khách, thịt bác dê nâu vẫn còn, nên dê trắng và dê đen chưa phải lên thớt. Hai thực khách sang trọng ngồi ở bàn ăn trong chòi riêng biệt ngoài vườn.
cách nơi nhốt dê trắng và dê đen chỉ vài mét sau hàng rào cây cảnh. Dê trắng và dê đen vô tình nghe được hai ông khách uống rượu ăn thịt dê, bàn chuyện làm ăn vẻ quan trọng và bí mật lắm. Khi rượu đã ngà ngà, hai ông than vãn chuyện riêng tư. Mẹ kiếp, làm lãnh đạo như tôi đây, nói có người nghe, đè có người sợ. Thế mà con vợ tôi, nó không biết điều, ăn sung mặc sướng, rồi rừng mỡ ăn chơi đàn đúm, nuôi phi công trẻ. Tôi bị nó cắm sừng thế mới đau chứ. Ồ, tôi còn khổ hơn ông ấy chứ, mang tiếng là doanh nhân, nhà đẹp xe đẹp, tiền bạc không phải nghĩ. Con vợ tôi chỉ ở nhà, không những cho đi du lịch Tây Tàu đủ kiểu, mua sắm ăn diện, đủ loại, thoải mái. Ở nhà chơi có ô xin giúp việc. Thế là nhàn cư vi bất thiện, lên mạng chat chít, kết bạn hẹn hò mấy thằng vô công dối nghề. Nó cũng cắm sừng tôi ở nhà nghỉ của một ông bạn quen trên thị trấn, nghĩ mà đau ông ạ. Thì cả tôi và ông cũng từng đi cắm sừng bao nhiêu thằng rồi. Ai ngờ bây giờ mình lại bị cắm sừng, đúng là đau thật. Đúng là gieo gió át gặp bão. Ôi đời là vậy đó. Thôi uống đi cho quên sầu, mời ông. Nghe đến đây, cả dê đen và dê trắng cùng một suy nghĩ. Có sừng như họ nhà dê chúng mình cũng khổ, bị cắm sừng như loài người cũng khổ thật đấy. Tất cả cũng chỉ là tại cái sừng khốn nạn này thôi. Một hôm, có một phụ nữ đến gặp già làng thông thái. Thưa cụ đã tác thành cho vợ chồng con 2 năm trước. Giờ thì con xin cụ, hãy cho bọn con ly hôn ạ. Con không thể chịu đựng được lão chồng con thêm được nữa ạ. Già làng nói, hãy cho ta biết nguyên nhân xem nào. Dạ, chồng của người ta thì hôm nào cũng đi làm về đúng giờ, còn chồng con thì toàn về muộn. Vì chuyện đó mà hôm nào nhà con cũng ầm ĩ hết cả lên ạ. Già làng ngạc nhiên hỏi, chỉ vì mỗi chuyện đó sao? Dạ vâng thưa cụ, con không thể sống được với một người chồng có cái tính đó ạ. Ồ, ta sẽ thuận tình cho các con ly hôn, nhưng với một điều kiện. Con hãy về nhà nướng một chiếc bánh thật to và ngon, sau đó đem đến đây. Nhưng khi làm bánh, con không được dùng bất cứ thứ gì trong nhà, muối, nước, trứng và bột. Nhớ sang nhà hàng xóm để hỏi xin. Nhớ giải thích cho họ biết vì sao con lại sang xin nhé. Già làng nói. Người phụ nữ về nhà làm y chang lời của già làng dặn. Cô sang nhà bạn hàng xóm nói, cho mình xin cốc nước với. Cô bạn hỏi, sao? Nhà bạn mất nước à? Ồ không, nhà vẫn còn đầy nước, nhưng tớ mới đến gặp già làng. Nhờ cụ chấp nhận cho chúng tớ ly hôn, người phụ nữ kể. Khi nghe kể xong, cô bạn mới thốt lên, trời ơi, giá như cậu biết lão chồng tớ thế nào. Và cô ta bắt đầu kể tội lão chồng của mình. Người phụ nữ lại sang nhà khác hỏi xin ít muối. Nhà cậu hết muối à? Sao lại xin có mỗi một thìa thế? Muối thì nhà vẫn còn, nhưng tớ mới đi gặp già làng về. Người phụ nữ chưa kịp kể xong, cô bạn hàng xóm đã kêu lên. Thế thì đã ăn thua gì chứ, cái lão chồng tớ. Rồi lại tiếp tục bài ca kể tội chồng mình. Tiếp theo, đến nhà nào hỏi xin thứ này thứ nọ, người phụ nữ cũng được nghe bao nhiêu là lời càm ràm phàn nàn về các đức ông chồng. Sau khi nướng xong một chiếc bánh to và thơm phức, người phụ nữ đem bánh đến cho già làng. Dạ con cảm ơn cụ, mời cụ thưởng thức thành quả lao động của con và gia đình. Con đã nghĩ lại rồi, con không muốn ly hôn nữa cụ ạ. Sao lại thế? Có chuyện gì à, con gái? Dạ thưa cụ, hóa ra chồng con còn tốt hơn chán vạn các ông chồng khác cụ ạ. Người phụ nữ trả lời.
vui, tiền ơi, ví đợi. Tiền ơi, tiền ở đâu? Để ví chờ đợi mãi. Có chót đi vùng dài, tiền hãy mau về ngay. Ví mỏi mòn mắt cay, chờ mong tiền về phép. Bụng ví dẹp như tép, sao tiền cứ dạo chơi. Sắp kỳ lĩnh lương rồi mà cơ quan bảo hoãn, trong lòng buồn vô hạn, ví hết cả người tình. Ngày mai cứ đinh ninh lấy lương về nộp vợ, nếu tiền đi rất sợ, mặt vợ như cái nơm. Tối nay phải nhịn cơm, ăn bánh mì chống đói. Vợ dịu dàng tra hỏi, thế bao giờ có lương, không thì tối gặm xương. Phần đã dành trong bát, tiền không về vợ hát. Bài ca muôn thuở nào, đời như dép tông Lào, thua chiếc quần bò rách. Và em như mất sạch, cảm giác như chịu nặng. Ví đang như bến vắng, đợi tiền về đoàn viên. Thơ vui. Bác thang mà hỏi ông trời, trai không mê gái trên đời có không? Trời cười chỉ có công công, hay đàn ông bị sụi nòng liệt dương? Đàn ông dê chuyện bình thường, đó là nghề nghiệp sở trường con ơi. Còn dê còn thấy tuyệt vời, nghỉ dê là biết cuộc đời sắp xong. Lỡ sinh làm kiếp đàn ông, tránh sao được gặp má hồng chẳng mê. Mèo nào thấy mỡ mà chê, trai mà thấy gái không mê mới kỳ. Có người dê dạn, dê lì, có người dê kín thầm ghi trong lòng. Nói chung chính hiệu đàn ông, cũng vì cái nghiệp buộc lòng phải dê. Dê sao đừng để mình quê, dê mà bị chửi bị chê mới kỳ. Dê nào có tội tình gì, đúng người đúng cảnh vậy thì cứ dê. Đàn ông mà không biết dê, quý nàng chắc cũng không mê không thèm. Hỏi lòng mình lại mà xem, phải chăng cũng muốn thèm được dê. Bắc thang mà hỏi ông trời, có người trọng gạo thì mê. Không ai nhìn tới ê chề tủi thân, thích mình được gọi mỹ nhân. Nghe qua thì khoái xa gần cũng mê, vậy thì đừng vội trách chê. Mà nên thông cảm cái nghề đàn ông, quý nàng nếu gặp công công, phải chăng cũng sẽ khóc ròng như mưa. Hỏi lòng mình lại đúng chưa, thật lòng bày tỏ xin thưa quý nàng, vì sao phái đẹp khoe hàng? Phải chăng là muốn quý chàng thấy mê? Có mê thì mới có dê, vậy thì đừng vội cười chê quý chàng. Thật tình không phải nói ngang, một phần cũng tại quý nàng đúng không? Nào là khoe bưởi khoe mông, đàn ông nhìn thấy động lòng mới dê. Thay lời cảm ơn. Một người Mỹ vào tiệm hớt tóc. Khi hớt xong, chủ tiệm không tính tiền vì hôm nay là ngày của tuần lễ free. Sáng hôm sau khi mở cửa, chủ tiệm hớt tóc nhận được 20 bông hồng mang ý nghĩa cảm ơn. Một lát sau một người Ý vào hớt tóc cũng được free. Thế là sáng hôm sau, chủ tiệm nhận được 20 chiếc bánh pizza. Một lúc sau, một người Việt vào hớt tóc cũng được free. Sáng hôm sau khi mở cửa, người chủ tiệm hớt tóc giật mình vì có 20 ông Việt Nam khác đang đứng chờ. Cái ngu nhất trên đời là cho mượn bìa đỏ. Cứ tưởng là chuyện nhỏ nhưng hậu quả khôn lường. Bỗng chốc ra đứng đường, cả gia tài bay hết, ngồi than khóc thảm thiết, kết cục là bó tay. Một cái ngu thứ hai đứng tên vay tiền hộ. Dù khoản to hay nhỏ, đừng nghĩ bạn như mình. Cho dù có thân tình, chỉ giúp trong giới hạn. Đừng vì quá nể bạn mà rước họa vào thân. Một cái ngu thứ ba chung vốn mua đất cát. Đến khi tăng giá đất, người đứng tên từ chối. Một cái ngu thứ tư giúp người không lương thiện. Họ không cần sĩ diện, xong việc họ bạt tăm. Và cái ngu thứ năm đem tiền cho vay lãi.
rồi sau đó đi gái. Vì tham lãi suất cao, lúc đầu chẳng làm sao, ít lâu sau mới biết, mình tham thì mình chết, cả gốc lãi đi toi. Chuyện thực tế ngoài đời, chẳng mấy ai không biết, vẫn âm thầm tiếp diễn, làm tan cửa nát nhà, chính ta lại hại ta, làm giàu cho kẻ khác. Chỉ những ai đã mắc mới biết mình quá ngu. Thơ vui, chồng là một đấng anh hào, là duyên là nợ trời cao cho mình. Chồng là chủ của gia đình, 3 đồng 1 mớ ta dinh về nhà. Chồng là bố của con ta, to đầu mà dại đến già chưa khôn. Chồng là loài sống bằng cơm, lại ham món phở bia ôm vỉa hè. Chồng là một gã lái xe, uống nhiều hút lắm, lè phè ngày đêm. Chồng là anh của nhiều em, ga lăng nên hễ có tiền là vung. Chồng là cái thế anh hùng, mát xa sàn nhảy, vẫy vùng khắp nơi. Chồng là hào kiệt trên đời, vợ mình thì sợ, vợ người thì yêu. Chồng là quân tử hạng siêu, cứ ai phái yếu là chiều là thương. Chồng là một gã ương ương, bỏ đi thì tội, phải vương cả đời. Mời mua vé số. Chúng tôi yêu nhau được 3 tháng, nhưng vì nghèo quá nên em chia tay tôi. Thời gian lặng lẽ trôi qua, đúng 10 năm sau, tình cờ gặp lại em. Em phải đi bán ốc trên vỉa hè. Lúc đó tôi cũng ngại, định quay đi luôn vì không muốn để em mất mặt. Nhưng do quán em khá đông khách, vì mưu sinh, tôi bỏ qua tất cả và bước vào quán em, mời họ mua vé số. Rồi có một ngày anh sẽ phải già đi, chim ngừng hót và buji hết lửa, chẳng ham vui cơm ăn ngày 2 bữa, pháo xác sơ phơi bụng ngửa ven đồi. Rồi một ngày ta có lỡ chạm môi, nhớ khẽ thôi vì lời anh yếu lắm. Khi già rồi anh cũng hơi kém tắm, chẳng thơm tho như lúc tuổi đang xuân. Và cả em ngày đó cũng trái ngang, mướp buông lơi trên cái giàn ngấn mỡ. Môi trầu không cay nồng trong hơi thở, chính tên mình cũng lúc nhớ lúc quên. Phấn son vào em cũng chẳng đẹp thêm, chỉ làm đám cháu con ta khiếp đảm. Dánh chân chim sẽ trồng lên vệt nám, khi giận hờn nói nhảm mãi linh tinh. Rocket ngậm sâm anh vẫn cứ hụt hơi. Em có bảo xuân đám ruộng thời khô khốc, ôi còn đâu cuộc viễn chinh quý tộc. Mới nắm tay đã muốn thở dốc kết bài. Ôi cái tuổi già chẳng bỏ sót một ai, nên hãy vui đi khi wifi còn khỏe. Trời cho ta chỉ một cuộc đời thôi nhé, đừng ngồi buồn nhìn tuổi trẻ bước qua. Ảnh ai? Đôi tình nhân yêu nhau tha thiết. Một hôm, chàng đưa nàng về nhà riêng và ở lại suốt đêm. Sáng hôm sau, khi thức dậy, nàng nhìn thấy bên giường có treo bức ảnh của một người phụ nữ rất quyến rũ. Nàng cảm thấy lo ngại liền hỏi, ảnh ai đây? Vợ anh à? Không. Hay là người yêu cũ? Cũng không. Chàng khúc khích cười. Vậy chắc là em gái của anh hả? Cũng không phải nốt. Thế đó là ai? Là anh đấy. Là anh trước khi sang Thái Lan đấy. Bao giờ trở lại ngày xưa? Ngày xưa khỏe tựa như trâu. Vợ vừa nháy mắt gật đầu ok. Bây giờ nghịch chán nghịch chê, lấy kèn ra thổi, vẫn mê man nằm. Ngày xưa đạn bắn tằng tằng, bây giờ vợ động lằng nhằng tránh ra. Ngày xưa đêm 7 ngày 3,
bây giờ 1 tháng may ra một lần. Ngày xưa đâu có ngại ngần, bây giờ nói đến mặt đần khó ưa. Thời buồn 5 tháng đầy đưa, bao giờ trở lại ngày xưa bây giờ. Cái không lên, sáng chủ nhật, hai phụ nữ đi chợ gặp nhau tâm sự. Bây giờ cái gì cũng lên cả. Đúng rồi, duy chỉ có cái không lên nổi. Là cái gì vậy? Là lão chồng ở nhà đấy. Chọn ống kính. Một người hỏi nhiếp ảnh gia Lão Thành: thầy ơi, em mới tập chụp hình nên em chọn ống kính dài hay ngắn ạ? Nếu em muốn chụp chim thì nên chọn ống dài. Còn ống ngắn thì sao thầy? Ống ngắn để dành chụp bướm. Vui, tôi lấy chồng. Sáng sớm hắn đã gọi cho tôi: thu xếp về đi, mai đẹp ngày, ngày Kỷ Dậu, anh làm đám cưới cho mẹ cô lấy bố anh. Cả tháng chỉ có một ngày đẹp, cả năm cũng chỉ có tháng này là hợp tuổi ông bà. Mai về anh làm nhõn có mâm thôi, cưới bố anh cho mẹ cô nhá. Tôi liền gọi ngay cho mẹ: thế Bu quyết lấy chồng đó ư? Tôi chửi yêu: chà bố cô. Bà lại vớt thêm câu: về sớm nhá, rồi tắt máy. Tôi đẹp lắm, đúng người làng lụa Lâm Đồng. Bà hòa nhã và lịch thiệp. Thầy tôi khuất núi từ lâu, không đi được bước nữa, vì tôi lần nào cũng nằm vắt ngang con ngõ, giọng thách thức: mà lấy chồng là em chết coi. Tôi về khí sớm, dịch dã bận bịu gì đâu. Vừa đến đầu làng thì đã gặp hắn tay xách nách mang, hắn cùng vợ hắn đi chợ sớm về. Vợ hắn te tởn: cô về khí sớm, về đi rồi sang làm cỗ cùng tôi. Nhà tôi với nhà ông người yêu tôi sát cạnh nhau, cách mỗi hàng rào dâm bột mấy mươi niên rồi vẫn thế. Nhà người ta phá hết tường rào, xây bờ cao kiên cố để ngăn cách nhau. Nhưng chắc bác người yêu tôi có ý đồ xấu, nên bao năm bác cứ để cái hàng rào dâm bột cổ được tỉa xén công phu. Mỗi lần hè về chơi với nhìn thấy hoa dâm bột tôi lại chê: hoa gì đỏ lòe lòe như hím con lợn nái, đến nước. Hai mâm cỗ làm bên nhà hắn thì thầm vào tai tôi: nay đằng dai bao tất nhá, tí cỗ xong cô cứ việc bê một mâm về làm lễ gia tiên. Nhà cô ăn, nhà anh ăn. Đến giờ ta đón dâu, chúc tụng xong tí rồi biến để hai cụ còn động phòng hoa chúc. Hắn hơn tôi 2 tuổi, hai nhà sát nhau, tất nhớn lên cùng nhau từ nhỏ. Nhà hắn mấy anh chị em, nhưng ai cũng lên thành phố lập nghiệp, hắn ở lại làng chăm bố. Ấy là hắn nói vậy thôi, chứ hắn khôn như chim. Từ khi đất cát còn bèo bọt, hắn đã mua cả bạt đất rộng đầu làng. Huyện dục dịch lên thành phố, cơ ngơi của hắn ti tỷ bạc. Hắn bán vật liệu và sắt thép ối người làm. Hắn là ông chủ bự nhưng sống vô cùng tử tế và hiếu thuận. Hắn là ông chủ bự nhưng sống vô cùng tử tế và hiếu thuận. Cơm cúng được hắn bê sang, hắn xin phép tôi rồi đặt mâm cơm cúng. Tôi bần thần rồi cũng bìn rìn đi lại bàn thờ thắp hương rồi lầm rầm khấn vái. Tôi ngồi kế bên chắp tay miệng lẩm nhẩm: Nam mô, lạy tất tần tật các vị cần phải lại. Con cúi đầu cắn rơm cắn cỏ, lạy một mớ lại xin phù hộ độ trì cho con. Nay ngày con gà đi bước nữa, ấm êm hạnh phúc, mắn sai như gà và khỏe như gà tre, đẻ như gà ri. Nam mô A Di Đà. Hức hức. Tôi lại không muốn lấy chồng như hồi bé.
cái bệnh cũ lại tái phát. Thấy tôi tự nhiên mặt đỏ hằm hằm, phăm phăm bỏ lễ đứng dậy. Hắn và vợ hắn đứng bên lao theo. Noan, mày sao thế? Tôi hất tay cô vợ hắn. Tao éo muốn tao lấy chồng đâu. Tao nằm vắt ngang ngõ, cho nhà mày éo được đón dâu. Hắn phì cười, hắn ghé sát tai tôi. Anh xin mày, thầy anh không cưới nhanh là em bé bọn mình phọt ra đằng rốn mày đấy. Đám cưới mùa Covid rõ kiệm người. Đằng gái nhón tôi mỹ đằng dai thì có 5 người. Chồng hai vợ chồng hắn và 2 đứa con nhà hắn. Giờ lành đã đến. Hắn điện thoại như quát vào tai tôi. Nổi nhạc lên em, nhà dai sang nhá. Lễ gia tiên đằng nhà gái, cô dâu chú rể đứng trước ban thờ. Người yêu tôi nay trang nghiêm mặc bộ quân phục màu xanh. Tôi nom giống y bộ đồng phục của đội thu vé chợ Trịnh. Tôi mặc bộ bà ba màu tím, chắc may vội ở cô băng đầy chỗ bàn là chưa kịp thiên di. Nom có chỗ phẳng lì, chỗ thì lại phập phồng. Tôi cố ghé tai nghe xem chú rể là chồng tôi phát biểu câu gì trước ban thờ tổ tiên nhà tôi, nhưng không nghe rõ vì hắn cứ léo nhéo. Cuối cùng quân ta đã tiến về Sài Gòn. Thầy ơi cố lên, thắng rồi. Hắn nhìn tôi nháy đều. Vợ hắn cười rộn ràng sung sướng. Tôi thẫn thờ, thế là mình thua hắn thật rồi, éo giữ được Dẫn dâu về đằng trai cũng làm lễ gia tiên, thủ tục y chang như vậy. Đến màn ngồi ăn tiệc ngọt, đằng dai phát biểu trước. Chồng tôi phát biểu đại để rằng tuổi già cần có người nương tựa và bầu bạn. 2 cụ về góp gạo thổi cơm chung, dịch giá thế này, lo cho nhau. Con cái cũng yên tâm cái bụng mà công tác. Hắn cười rộn ràng phát biểu câu gì đó rất là nghiêm túc, khiến 2 cụ rất vui vẻ. Còn tôi chỉ nói, giờ chăm sự nhờ bác. Bao năm qua, con giữ con thế nào, thì bác ở gần cũng biết. Con quyết chí gả con cho bác, nên mới phải vất vả vậy. Giờ con giao con cho bác đấy, mong và bác bách niên giai lão hạnh phúc và mạnh khỏe thôi. Hội hôn vỗ tay ầm ầm như sấm dậy. Tôi ôm ghé vào tay bảo cố gắng phải hạnh phúc nha. Nếu không, cứ đào ngũ về ở với con. Cả nhà cười tít mắt. Cuối cùng hắn đá đều tôi. Về nhà anh rồi. Mai anh cho thợ phá tường rào dâm bụt, cạp hết đất nhà cô sang thành vườn nhà anh nhá. Đất đang đắt. Tôi cười bảo hắn, hôn như anh á, xã mình đầy, nhưng toàn vỡ nợ, đi Lâm Đồng bắt rắn thôi. Hoa nào đẹp nhất? Trong một cuộc thảo luận gồm có 4 nước, Việt Nam, Nhật Bản, Bulgaria và Hà Lan, nước Nhật khoe rằng nước tôi có hoa anh đào là đẹp nhất đấy. Việt Nam bĩu môi bảo, ôi đáng để lót đít ngồi thôi. Bulgaria và Hà Lan hùa theo, đúng. Đến lượt Bulgaria khoe, quốc gia tôi có hoa hồng là đẹp nhất. Việt Nam lại phán xanh dờn, đáng để lót đít ngồi. Nhật và Hà Lan azure, đúng. Hà Lan liền khoe, xứ sở tôi hoa tulip là đẹp nhất. Việt Nam lại nói, đáng để lót đít ngồi. Nhật và Bulgaria lúc này cũng hùa theo, đúng thế. Cả 3 nước nổi giận quay sang Việt Nam hỏi, thế Việt Nam mày có gì mà nói hả? Việt Nam thản nhiên đáp, quê hương tôi có hoa xương rồng, bọn mày có giỏi thì đem mà lót đít ngồi đi. Chuyện ngắn vui, dâng sao giải hạn. Đêm qua đúng 23 giờ 35, vợ chồng tôi mới về được đến nhà.
Vừa dắt xe vào nhà, bà vợ tôi vội dâng lễ lên trên ban thờ, miệng vừa lẩm bẩm khấn vái vừa giục tôi: chồng mau mau đem lộc ra để còn bày lên cho đủ lễ nào. Vừa mệt vừa buồn ngủ díp cả mắt, tôi thò tay vào cái túi lấy ra phần lộc cho vợ tôi sắp vào đĩa rồi đi ngủ. Chưa kịp ngả lưng, tôi thấy vợ tôi thét lên kinh hoàng: Giời ạ, cái của nợ gì thế này? Hà láo chồng kia, đây mà là lộc à? Tôi lật đật chạy đến, trố mắt ngó vào đĩa lộc. Tôi tự dưng á khẩu và đứng hình trong giây lát. Truyền là từ trước Tết hơn 1 tháng, bà vợ tôi đã lo lắng và bảo: sang năm chồng sao Thái Bạch đó, tôi phải tìm chùa làm lễ dâng sao giải hạn cho khỏi tai ương. Các cụ nói rồi, Thái Bạch bán sạch cửa nhà đó. Nghe vậy tôi bèn bảo: khiếp, nhiều đứa lô đề cờ bạc vẫn bán nhà đó thôi, cần gì phải sao Thái Bạch hay sao Thái Dương. Nghe thấy vậy vợ tôi mắng át đi: có thờ có thiêng, có kiêng có lành, ông đừng nhiều chuyện phá ngang đấy nhá. Biết không cãi được nên tôi đành kệ. Sau nhiều lần hỏi han bạn bè, bà vợ tôi phấn khởi thông báo: đầu năm tới nhà mình sẽ dâng hương giải hạn tại chùa Cây Đề nhé. Đó là ngôi chùa vô cùng linh thiêng. Sao bà biết nó linh thiêng? Tôi hỏi vặn. Thì tôi nghe nhiều người nói là nó thiêng, còn vì sao thì ai mà biết được. Chắc xưa kia nó có thánh tích của Đức Phật chứ sao. Thôi thì đành chiều theo ý bà vợ. Ngay từ 20 Tết, hai vợ chồng tôi đã phải đến chùa làm lễ đăng ký. Vợ tôi nói chùa thiêng nên đông lắm đấy, nếu chậm chân là nhà chùa chốt sổ không nhận thêm nữa đâu. Kể ra vợ tôi nói cũng không sai. Sau khi nghe nói dâng sao giải hạn của vợ tôi, bà vãi giúp việc trong chùa, chắc kiêm luôn thư ký, kiêm thu ngân cho sư chủ trì, mở sổ ra và bảo: sao Thái Bạch sẽ giải hạn đúng ngày rằm tháng 2 nhá. Chị nộp cho tôi 1.800.000. Còn 4 người khác trong nhà, chị và 2 đứa con tuy sao không xấu, nhưng giải hạn là giải cho cả nhà. Nếu không triệt để hạn vẫn len lỏi tiềm ẩn trong nhà đấy. Đặc biệt thời đại Covid này, ai mà lường hết được. Mỗi người nhà chị 1 triệu, vị chi là 5.800.000. Nghe đến số tiền đó tôi suýt ngất. Có mỗi cái lễ mà mất gần 6 triệu là giết người không dao. Nhìn vào cuốn sổ, tôi thấy tên nhà tôi cũng đang ở số 780 rồi. Chắc từ giờ đến lúc làm lễ cũng phải tầm 2.000 người. Thấy bà vợ nộp một mớ tiền mà tôi bần thần cả người. Trên đường về tôi nói: cứ tính bình quân 1 triệu một người, nhân với 2.000 người là có 2 tỷ rồi. Buôn gì cho lại nhỉ? Chưa tính các sao xấu như sao La Hầu, sao Kế Đô. Đúng là làm giàu không khó, lại không mất một xu thuế nào. Cứ theo dòng suy nghĩ như vậy cho đến khi về nhà, bà vợ tôi nhìn nét mặt đầy tâm trạng của tôi bèn hỏi: ông nghĩ gì thế? Tôi bèn trả lời: biết thế này, ngày xưa tôi đi tu cho nó nhàn, tự nhiên lại có một mớ tiền tha hồ mà tiêu. Thích điện thoại xịn là có ngay, thích xe ô tô 7 chỗ cũng có ngay. Tôi trả lời mà lòng đầy luyến tiếc. Nghe thấy thế thì bà vợ tôi mắng luôn: giời ạ, ông chỉ được cái nói linh tinh. Xe ô tô là để các sư thầy đi hoàng hương dạo đạo Pháp. Giời ạ, ông chỉ được cái nói linh tinh. Xe ô tô để các sư thầy đi hoàng dương đạo Pháp, chứ lấy đâu mà đi chơi. Người như ông á, có mà tu hú, tu trên chùa Lô Đề ý. Không buồn tranh luận với vợ, tôi chỉ bận tâm về mấy mớ tiền mà nhà chùa thu được vào mỗi dịp lễ mà thôi. Đúng là giàu nghèo có số thật. Như lệnh đã hẹn từ trước, đúng ngày 15 tháng 2, nhà tôi chở nhau đến chùa
Quả đúng như tôi dự đoán, hôm đó trong chùa lẫn ngoài sân đều đông nghẹt. Hai vợ chồng tôi chen mãi mà không vào nổi gian Tam Bảo để đặt lễ. Nghe nói có người đã đi xí chỗ từ 9 giờ sáng. Dù mãi không vào nổi gian Tam Bảo để đặt lễ, nghe nói có người đã đến xí chỗ từ 9 giờ sáng, dù 18 giờ mới bắt đầu làm lễ. Cứ mỗi chiếc ghế nhựa con để ngồi trong sân chùa là mất phí 20.000. Dù chiếc ghế đó ra chợ mua chắc cũng giá đó. Nhưng vì đi muộn nên nhà tôi cũng chẳng còn chỗ để mà ngồi. Trong gian chính thì khỏi phải bàn. Không bao giờ có suất ngồi gần Su chủ trì. Đang tìm chỗ thì một bà vãi chỉ ngay sang dãy nhà đối diện chùa và bảo: trong này đông lắm, hết chỗ rồi, cô chú sang bên kia mà ngồi kìa. Phật tại tâm mình nên bái vọng từ xa vẫn được. Nghe thấy vậy, hai vợ chồng tôi lại kéo nhau sang dãy nhà dân ngay gần chùa. Hầu như nhà nào cũng có dịch vụ trông xe máy và ô tô với giá cắt cổ. Thấy tôi, bà chủ nhà nói luôn: ngồi trên ban công tầng 3, nói vái vòng sang thì cho chỉ xin 50.000 một suất, có phục vụ trà nóng. Còn ngồi trên sân thượng thì 30.000, chỉ có nước lá đun sôi. Cô chú chọn chỗ nào? Vợ tôi tặc lưỡi: cái áo còn lo được nữa là cái giải áo. Thôi bác cho xin 2 suất ngồi ban công. Nộp xong 100.000, nhà tôi lên ban công ngồi hóng sang sân chùa đợi chính lễ. Ngoài ban công có hơn chục ghế và cũng gần đủ người. Một thằng cu tầm 16 tuổi ngay gần đó thông báo: các bác đi tè cho cháu xin 5.000, đi y nhà cháu thu 10.000 nhá. Đúng là dịch vụ quá chi ly. Ngồi từ 6 giờ đến nửa đêm, kiểu gì mà chả đi tè. Vậy là nhà này lại thu được mớ tiền. Tranh thủ lúc chưa đến giờ làm lễ, tôi mò lên sân thượng. Lên đó lố nhố gần 30 con người đứng ngồi chen chúc. Trên này cũng có một thằng cu đang thông báo: các bác đi tè cho cháu xin 3.000, không có chỗ đi ỉ đâu. Thấy lạ, tôi bèn hỏi: này, thế sao đi tè ở trên này rẻ thế? Nó bèn chỉ ra chỗ lỗ thoát nước mưa ở nơi góc sân thượng. Nó nói: trên này chỉ đứng và tè vào đây thôi nên rẻ hơn bác nhé. Quả là hợp lý trong các mức dịch vụ. Nhìn sang tất cả nhà dân bên cạnh, hầu như nhà nào cũng có dịch vụ y chang nhau. Tôi thấy dịch vụ ở đây giống như dịch vụ đi máy bay vậy. Trên sân thượng là hạng phổ thông economy, còn dưới ban công là hạng thương gia business. Ngó nghiêng chán chê, tôi quay xuống hạng thương gia của mình. Đúng 6 giờ, tiếng gõ mõ tụng kinh bắt đầu vang lên, báo hiệu lễ dâng sao giải hạn bắt đầu. Do nhà chùa đầu tư hệ thống loa có công suất lớn nên ngồi trên này tôi nghe khá rõ. Lúc đọc tên làm lễ theo danh sách dài dằng dặc cũng là gần 22 giờ đêm rồi. Nói đúng là uống nước chả bồm pha với nước chưa sôi, nên tối đó không riêng gì tôi mà các vị ngồi hàng thương gia đều phải vào nhà vệ sinh vài lần. Riêng cái khoản phí xả nhà đó cũng đã thu thêm được một mớ tiền. Đang gà gật bỗng vợ tôi kêu: ông mau xuống lấy lộc đi, nhanh không hết bây giờ. Ngó xuống sân chùa, tôi thấy có kê một cái bàn khá dài và phủ một miếng vải đỏ. Trên đó cơ man nào là hoa quả để phát cho các Phật tử, gọi là đem về thủ lộc. Sau khi đến sân chùa, một cảnh tượng hỗn loạn xảy ra. Vì khuya rồi nên ai cũng muốn có phần lộc để còn về. Nếu thế thì không ai chịu nhường ai.
Cảnh tranh cướp ngay sân chùa chả khác gì cảnh phá kho thóc của Nhật năm 1945. Cố chen vào gần bàn để làm lễ mà tôi vẫn bị bật ra mấy lần vì biển người xô đẩy nhau. Ai lấy được lộc rồi phải nhanh tay cho ngay vào người, nếu không thì sẽ bị cướp mất. Có mẹ chen khỏe quá còn tụt cả váy, không sao cúi xuống để kéo lên được vì sự xô đẩy chen lấn. Mất 15 phút mà tôi vẫn chưa sao len vào được. Cuối cùng thì tôi cũng nhìn thấy cái bàn lộc ngay tầm tay. Nhưng đông quá, tôi bèn nghiêng người rồi thọc tay qua đám người và mà xô đẩy. Bàn tay tôi cũng tóm được một quả mềm mềm, tôi đoán là quả thanh long, vừa tóm vừa thu về mà không có được. Tiếng la, tiếng hét ầm ĩ khắp nơi, khiến răng tôi giật mạnh một phát. Thoáng nhìn, thấy miếng vải lộc màu đỏ, tôi nhét vội vào trong người và lại xấp ngửa chen ra ngoài để về. Thấy tôi đầu tóc xác xơ, mồ hôi nhễ nhại, vợ tôi an ủi: ôi, một miếng lộc thánh bằng gánh lộc trời. Thôi thì mình chịu vất vả chút, nhưng bù lại cả năm sẽ được hanh thông. Khi nghe bà vợ hét ầm lên vì đĩa lộc, tôi ngó vào và giật mình. Hóa ra cái mà tôi tưởng miếng vải đỏ của nhà chùa lại là một nửa cái cóc xê gen đỏ của mẹ nào đó. Thôi chết rồi, đến đây thì tôi hiểu ra. Cái mà tôi tưởng là quả thanh long và túm cho bằng được đó là cái gì rồi. Lúc đó quá hỗn loạn nên mọi tiếng la hét đều không nghe rõ. Chả hiểu sao khi tôi lại giật được nửa cái áo này nhỉ. Cứ nghĩ lại cảnh đó thôi thấy ái ngại quá. Chắc tôi phải mua lễ tạ lỗi ngay. Khổ thân, mẹ nào hôm nay bị tôi bóp cho bẹp tí, chắc là thù tôi cả năm. Đi Tây đi Tàu không bằng nghề mua bán xăng dầu. Có một người gốc Ba Tàu đi lang thang đến một ngã tư đường. Anh ta dòm quanh thấy trống vắng, bèn cắm rồi mở một cây xăng. Xe cộ qua lại, ghé vào đổ xăng nhộn nhịp. Một chú Ba Tàu khác ghé đổ xăng thấy chỗ này cũng được, nên anh ta qua bên kia đường mở một cái gara sửa xe. Thế rồi một chú Ba Tàu đi ngang thấy vậy, bèn qua bên kia mở một cái nhà hàng phục vụ ăn uống. Lại có một chú Ba Tàu khác đi ngang qua, thấy ngã tư đường có quán ăn, cây xăng, gara có vẻ sầm uất. Thế là anh ta qua góc đường còn lại, mở một cái hotel. Ngã tư đường sầm uất hẳn lên, rồi mọi người đến mở thêm tiệm hoa, tiệm thuốc, tiệm cắt tóc vân vân. Khu vực trở thành China Tower nhộn nhịp. Bà con tương chợ sống hạnh phúc bên nhau. Rồi có một anh Việt Nam chính cống đi lang thang tới một ngã tư đường. Anh ta dòm quanh thấy trống vắng quá bèn cắm dùi mở một cây xăng. Xe cộ qua lại, ghé vào đổ xăng nhộn nhịp. Một ngày kia cũng có một anh Việt Nam nữa đi ngang qua thấy cây xăng nọ làm ăn được. Bèn qua bên kia đường mở một cây xăng giống y chang rồi bán rẻ hơn một chút. Rồi một anh Việt Nam chính cống thứ ba đi ngang qua, thấy hai thằng kia làm ăn được, bèn chạy cửa qua góc kia mở một cây xăng thứ ba, giảm giá thêm chút nữa để cạnh tranh. Đến đây thì chắc bạn biết rằng chẳng mấy góc còn lại có thêm anh Việt Nam thứ tư chạy đến cửa cao hơn, mở cây xăng thứ tư và lại giảm giá bán. Anh thứ nhất chưa kịp thu hồi vốn mà cũng không thể giảm giá nữa vì giá giảm 4 lần lỗ rồi. Anh ta buộc phải pha tạp chất vào xăng để mà bán kiếm sống. Anh thứ hai thấy anh thứ nhất pha tạp chất nên truông cái băng rôn lên bảo rằng tiệm số 2 mới là cây xăng chính gốc, chính hiệu. Anh thứ ba đứng bên kia đường xỉa sói: mày căng băng rôn bảo mày chính hiệu,
Mày là xăng gốc, thế khác nào mày bảo tao bán đồ dở mà. Thế là anh số 3 vác hàng qua đánh lộn với anh số 2. Anh số 4 thấy thế liền móc iPhone ra quay phim lại rồi đưa lên mạng. Tất cả bị thanh tra dừng kinh doanh. 4 cây xăng đều bỏ hoang, chỉ nghe tiếng mời khách của 4 thằng đánh giày. Cách để sống lâu. Bệnh nhân hỏi, thưa bác sĩ, tôi nghe nói tập thể dục cho tim giúp mình sống thọ hơn có phải không ạ? Bác sĩ nói, Thượng Đế cho mỗi người một trái tim, chỉ có thể đập tổng cộng bao nhiêu nhịp đó thôi rồi sẽ bị hư. Đừng tốn hơi tập thể dục. Tập thể dục làm cho tim đập mạnh hơn, nhanh hơn. Chẳng khác gì anh nói tôi muốn cho xe tôi bền hơn bằng cách rú ga đợt mạnh. Muốn sống lâu hơn hả? Cứ ngủ nghê, không vận động gì cả. Bệnh nhân lại hỏi, vậy tôi có nên ăn bớt thịt và thêm nhiều rau trái không? Anh phải nhớ điều này, bò ăn cái gì nào? Cỏ và bắp. Cỏ và bắp, nó thuộc loại gì? Rau và ngũ cốc có phải không? Vậy thì ăn thịt bò chẳng phải là một phương cách hữu hiệu và chí lý để chuyển rau vào cơ thể anh là sao? Cơ thể cần ngũ cốc thì ăn thịt gà. Thịt bò cũng là nguồn thực phẩm tốt từ rau lá xanh vì bò ăn cỏ. Vậy thì một miếng thăn heo cũng đủ cung cấp 100% năng lượng cần thiết cho cơ thể trong ngày rồi. Bớt thịt là làm sao? Bệnh nhân lại hỏi, tôi có nên giảm liều rượu uống mỗi ngày không ạ? Không, không nên. Rượu vang làm từ trái cây, rượu brandy làm từ rượu vang nguyên chất. Có nghĩa là nước được chắt ra khỏi trái cây để làm rượu. Chỉ còn lại cốt tốt của trái cây. Cho nên anh lại càng hưởng được các chất bổ nguyên chất của hoa quả khi uống brandy. Bia cũng vậy, làm từ ngũ cốc. Bệnh nhân lại hỏi, ăn đồ chiên xào nhiều quá cũng không tốt phải không bác sĩ? Nãy giờ tôi nói anh có nghe không? Đồ chiên xào ngày nay dùng dầu rau cải, tức là dầu thực vật. Vậy thì làm sao ăn nhiều đồ chiên bằng dầu lại hại cho anh chứ? Bệnh nhân lại hỏi, tập thể dục vùng bụng như hít đất giúp cho bụng nhỏ lại phải không? Không, không là không. Khi một bắp thịt nào đó vận động nhiều quá nó sẽ to ra. Nếu anh muốn bụng anh to thì cứ tập thể dục bụng. Bệnh nhân lại hỏi, vậy ăn kẹo sô-cô-la cũng không tốt phải không ạ? Bác sĩ đáp, điên à, sô-cô-la là làm từ cocoa beans, cũng một loại rau, sao lại không tốt? Bệnh nhân lại hỏi, bơi lội cũng giúp cho thân hình mảnh dẻ phải không ạ? Ồ, nếu bơi lội giúp cho thân hình mảnh dẻ thì anh hãy nhìn mấy con cá voi đi rồi hãy giải thích cho tôi nghe. Hai ông bà đi ăn tiệc cưới. Trưa nay đi ăn đám cưới, mình được xếp ngồi cùng mâm với mấy bác già cả nam và nữ. Mình là người trẻ nhất mâm. Người ngồi ngoài cùng rót tuần bia đầu tiên. Đến lúc rót vào cốc bác nam đối diện mình thì bác nữ bên cạnh nhắc, một chút gọi là thôi anh à, nhà em không uống được. Bác nam phản ứng tức thì, cứ đầy đi, không phải nghe lời bà ấy. Tất nhiên cốc bia được rót đầy sủi bọt. Tất cả cùng chạm cốc và bác nam làm một hơi hết sạch cốc bia. Bác nữ cằn nhằn, ôi đã bảo uống ít thôi, lại uống hết cả cốc to thế này, huyết áp lại tăng vùn vụt cho mà xem. Trước lúc đi đo là bao nhiêu hả? Bác nam gạt đi, kệ cái thằng huyết áp đấy, mình đang đi ăn cưới đấy bà. Rồi bác nam thỏ đũa gắp miếng đùi gà đầu tiên trên đĩa. Bác nữ liền lấy đũa của mình gõ cái vào đũa bác nam. Ôi không ăn đùi, nhiều mỡ, ăn miếng lườn màu trắng kia kìa. Mỡ trong máu ông cao lắm, ông phải kiêng cho tôi chứ.
Bác Nam hạ đũa xuống, gắp miếng lườn trắng phía dưới vào bát. Chuẩn bị cho lên miệng thì bác Nữ lại gõ cái đũa vào bát bác Nam, ý dừng lại, rồi thò tay vào bát bác, cầm miếng thịt gà về bát của mình. Bác Nam hỏi: "Bà làm gì đây?" "Tôi bỏ da ra cho ông, da nhiều mỡ ông không ăn được." Bác Nữ bóc miếng da ra rồi để lại miếng thịt gà vào bát bác Nam. "Đấy, ông ăn đi. Ông phải biết bệnh của mình và chỉ ăn như thế thôi." Rồi bác quay ra cả bàn: "Ông nhà tôi bị huyết áp cao, tim mạch, tiểu đường, mỡ máu. Lúc nào cũng một đống thuốc theo người đấy ạ. Bệnh từ miệng mà ra. Nhắc ông ấy liên tục phải chú ý khi ăn uống mà ông ấy không nhớ." "Trời ơi, mệt bà này quá đi, ăn đi. Tôi vừa gắp vào bát đã kịp bỏ ra đâu mà bà." Bác Nam gắt. Cả bàn lại cùng ly ăn uống nói cười hì hả. Bác Nữ cạnh mình xoay đầu đũa và bắt đầu gắp tôm vào bát mọi người. Con tôm bắt đầu hướng về phía bác Nam. Biết ý, bác giơ bát ra đỡ lấy con tôm và bảo: "Cảm ơn bà cứ để đó cho tôi tự nhiên." Bác Nữ vợ ngồi bên cạnh trợn tròn mắt: "Ôi, ông không ăn được tôm. Cholesterol trong tôm cao lắm đấy. Ông không ăn được đâu." Bác Nam gắt. Cái bà này, người ta gắp mời mình thì mình phải nhận đã, ăn hay không tính sau. Mọi người lại ăn uống nói cười cùng ly. Bác Nam mới với đũa vào đĩa tim xào cần tây. Bác Nữ lại thò đũa vào, gõ vào đũa bác Nam một cái rồi bảo: "Món này hôm nay họ xào mặn đấy, ông không ăn được đâu. Ăn sang cái khác đi." Bác Nam vứt cạch đôi đũa xuống bàn rồi đứng bật dậy: "Ông chủ đám cưới đâu rồi? Ông đâu rồi?" Bác quát to, nhưng đám cưới đông và ồn nên chỉ mỗi bàn mình nghe được bác quát, và ông chủ đám cưới thì ở rất xa nên không nghe được. Bác cằn nhằn: "Sao ông ấy lại xếp cái bà này ngồi cạnh tôi thế nhỉ? Bữa nào ngồi cùng ăn cạnh bà ấy rồi, đi ăn cỗ cưới cũng không thoát." Bác ngồi phịch xuống, với tay rót đầy cốc bia. Bác Nữ giữ chặt cốc bia: "Ông không được uống, ông phải kiêng." Bác Nam gắt. "Bà bỏ cái tay ra. Bà để nguyên cho tôi ăn uống, nếu không tôi sang bàn khác ăn đấy. Tôi không ngồi đây nữa đâu." Bác Nữ rên rỉ: "Trời ơi, bệnh đầy người ra. Tôi lo là lo cho ông đấy. Ông cứ ăn cho sướng mồm sướng miệng ông, rồi nằm một chỗ thì cũng thân này hầu chứ ai." Quay ra cả bàn phân bua: "Đấy, các bác xem, ông ấy biết bệnh của mình. Nếu có ý thức trong ăn uống thì tôi không phải nhắc như thế đâu." Rồi bác Nữ quay sang bác Nam dằn giọng: "Ông không được ăn uống, ông không được uống cốc bia này nữa. Lúc nãy ông uống cả cốc bia là quá tiêu chuẩn ngày hôm nay rồi." Bác Nam nhìn cả bàn: "Xin lỗi các bác đã làm phiền các bác, đã làm các bác mất vui. Có lẽ tôi không nên ở đây nữa, làm ảnh hưởng đến các bác quá. Tôi rất ngại. Các bác cứ tự nhiên nhé. Xin phép tôi ra ngoài. Rất xin lỗi các bác. Lượng thứ nhé." Nói rồi bác Nam đứng dậy. Bác Nữ kéo tay bác Nam: "Ơ kìa, ông đi đâu đấy?" Bác Nam hất tay bác Nữ ra: "Đi về chứ đi đâu. Ngồi mà không được ăn, không được uống thì ngồi làm gì?" Bác Nữ thấy vậy cũng đành chào mọi người rồi đứng lên đi theo bác Nam. Cả mâm im một lúc rồi một bác bảo: "Kinh nghiệm xương máu đấy các ông nhá. Đi ăn cỗ là không được cho vợ đi cùng." Bác Nam khác đế luôn. Nếu mà cho vợ đi cùng thì nhất quyết không được ngồi cùng mâm. Cả mâm lại cùng ly rồi ăn uống hỉ hả. Ai mới được làm thầy? Khổng Tử chẳng nhớ rõ mình có bao nhiêu học trò, nhưng theo hậu thế kiểm đếm dùm ông thì có khoảng 3.000 học trò, trong đó có 72 học trò giỏi, gọi là thất thập nhị hiền. Ông khi xưa lỡ chiêu nạp một môn sinh chưa tốt, đó là trò tên Mỗ. Khổng Tử có học trò tên Mỗ, người nước Đằng,
Mỗ học vào loại trung bình, xong luôn luôn tự cho mình là giỏi nhất. Học được vài năm, mỗ nóng lòng xin về nước vì tưởng rằng đã học hết đạo của thầy. Tử Cống, một người quê ở nước Tề, có họ Đoan Mộc, tên là Tứ. Tử Cống là một môn sinh ưu tú của Khổng Tử, năng ngôn, thiện biện, là thiên tài ngoại giao. Thấy vậy mới hỏi thầy Khổng Tử, người ấy về nước rồi làm quan có sao không ạ? Khổng Tử rung đùi đáp, không sao. Tử Cống lại hỏi tiếp, thế làm tướng có được không? Khổng Tử vuốt râu đáp, được. Tử Cống lại hỏi tiếp, thế nhỡ làm giặc thì sao? Khổng Tử vừa ngáp vừa trả lời, cũng không hại gì. Bấy giờ Tử Cống mới yên tâm mà thủng thẳng nói, nghe nói mỗ xin về nước chỉ để làm thầy. Khổng Tử vừa nghe câu đó bỗng giật bắn mình, thế là chân không kịp xỏ giày, áo không kịp cài khuy, vội vàng lao ra cổng, chạy như hớt hơ hớt hải. Học trò đuổi theo hỏi, ôi thầy chạy đi đâu? Khổng Tử vừa chạy vừa đáp, sang ngay nước Đằng. Tử Cống lại hỏi, sang nước Đằng làm gì? Khổng Tử vẫn vừa chạy vừa trả lời rằng, sang nước Đằng ngăn không cho tên mỗ làm thầy. Hắn có làm quan thì cùng lắm chỉ hại đến một ấp, làm tướng thì cũng chỉ hại đến một thành, thậm chí có làm giặc cũng chưa chắc đã hại nổi ai. Nhưng nếu hắn làm thầy thì sẽ hại đến muôn đời, ngay cả ta cũng khó mà tránh khỏi liên lụy. Ngày nay không biết có ông thầy nào tên mỗ giống như câu chuyện kể trên hay không nhỉ? Cái lưỡi, sinh ra vốn dĩ đã không xương, thế mới vòng vo thật khó lường. Lắt léo ngoa ngôn gây tác hại, thay đen đổi trắng hóa tai ương. Lời ngon nịnh bợ như oanh hót, giọng ngọt xun xoe tựa kẹo đường. Chớ tưởng môi mềm mà đắm đuối, khuyên đời cảnh giác kẻo thành tương. Hôm ấy đột nhiên con nhóc nhà mình hỏi, bố ơi, tại sao lúc đi ngủ con nằm ở giữa hai bố mẹ mà sáng dậy con lại cứ bị đẩy vào góc trong vậy? Mình sững người, chợt nhận ra con đã đủ lớn để được nghe một câu trả lời nghiêm túc của những bậc làm cha làm mẹ về cái vấn đề tế nhị này. Vậy nên mình dắt nó ra ban công, chỉ vào ông mặt trời bảo, cũng giống như ông mặt trời thôi con. Lúc đi ngủ, ông ấy lặn xuống, khuất dưới rặng cây này. Nhưng sáng hôm sau ngủ dậy, ông ấy lại mọc lên từ cái mặt hồ đằng kia. Đến ông mặt trời còn bị như vậy, thì con là trẻ con, làm sao tránh khỏi chứ? Rồi hôm sau, nó chạy từ nhà cô Hạnh bên hàng xóm về. Chắc vừa nhìn được cái gì lạ lắm ở bên đó, nên nó hỏi, sao ti cô Hạnh to mà ti mẹ lại bé thế hả bố? Mình thở dài bảo, bố chưa được nhìn thấy ti cô Hạnh nên không biết to cỡ nào, nhưng cuộc đời rất công bằng con ạ. Cô Hạnh ti to thì sẽ bé cái khác, còn mẹ ti bé thì sẽ có cái khác to. Nó nghĩ một lát rồi reo lên, à đúng rồi, cô Hạnh ti to nhưng bụng rất bé, còn mẹ ti bé nhưng lại bụng rất to. Rồi bữa nọ xem ảnh cưới của bố mẹ, nó hỏi, sao hồi trước bố béo mà bây giờ bố lại gầy vậy? Mình bảo, vì bố yêu con, bố phải ăn ít đi để nhường cơm, nhường thức ăn cho con, để con lớn khôn được như bây giờ. Nói nghe vậy thì tự nhiên mặt xìu xuống buồn rười, rồi hỏi, mẹ không yêu con, không nhường cơm cho con hả bố? Sao hồi trước mẹ gầy mà giờ mẹ béo vậy? Mình lại phải giải thích, mẹ có yêu, có nhường cho con đấy chứ. Nếu không mẹ đã béo gấp đôi, gấp ba bây giờ rồi đấy. Mình đặt ra quy định với nó là muốn trẻ đi đâu chơi đều phải xin phép bố mẹ.
Có vẻ điều đó làm nó khó chịu, nên nó hỏi, khi nào thì con không phải xin phép nữa hả bố? Mình bảo, khi nào con lớn. Nó hỏi lại, thế bố chưa lớn à? Con thấy bố đi đâu cũng phải xin phép mẹ. Mình lại ôm con vào lòng nhẹ nhàng giảng giải, tất nhiên là bố lớn rồi, và bố không việc gì phải xin phép ai cả, nhưng đấy là bố làm mẫu cho con noi theo thôi. Và vừa xong nó lại hỏi, hôm qua lúc mẹ mắng bố, con có nghe mẹ nói câu gì? Cá không ăn muối, cá ươn. Câu đó nghĩa là sao hả bố? Mình cười bảo, nghĩa bố là cá, còn mẹ là muối. Bố không nghe lời mẹ, giống như cá không có muối, sẽ bị hư thối đó. Nó ngẫm ngợi một hồi rồi bảo, cho cá vào tủ lạnh cũng được mà, cần gì muối đâu ạ. Mình lắc đầu vuốt tóc con bảo, cho vào tủ lạnh không ăn thua con à. Mẹ rút phích điện ra một phát là bố hỏng luôn. Tiền ơi là tiền, tiền ơi ta bảo mi này, vì mi ta khổ bao ngày tháng qua, tưởng rằng mi sẽ bên ta, nào ngờ mi vẫn đi qua túi người. Sao mi bạc thế tiền ơi, nghĩ suy chỉ thấy cuộc đời buồn hơn. Thứ gì nếu gắm đồng tiền, thì hạn sử dụng đi liền theo sau. Nhiều khi tiền tựa phép màu, nhưng mà có lúc làm đau lòng người. Đôi khi đem đến nụ cười, đôi khi đem lại tình đời xót xa. Trăm năm trong cõi người ta, buồn vui hạnh phúc chẳng qua vì tiền. Trang phục của tình yêu. Bà mẹ đến thăm nhà vợ chồng con gái, thấy con gái mở cửa mà không mặc áo quần. Bà liền hỏi, con gái cười tinh nghịch bảo, dạ thưa mẹ, đây là trang phục của tình yêu đấy ạ. Chồng con đi làm về là thích con mở cửa đón anh ấy như vậy đó. Bà mẹ nghe thấy thú vị quá nên bắt chước liền. Chiều hôm đó, ông chồng đi làm về, được một mẻ hết hồn khi thấy bà vợ ra mở cửa cho mình mà chẳng có một mảnh vải che thân. Hỏi thì bà cười tủm tỉm nói, trang phục tình yêu của em đó mình ơi. Ồ, ít ra bà cũng nên ủi nó lại trước khi mặc chứ nhỉ. Thế mà tao cứ tưởng hai cha con cùng tham dự cuộc thi tìm hiểu về phụ nữ. Kết quả con đầu cha rớt. Người cha bực mình hỏi con, tao lớn hơn mày mấy chục tuổi, lẽ nào lại không hiểu phụ nữ bằng mày hả? Mày nói tao nghe, đã trả lời các câu hỏi như thế nào? Người con từ tốn lặp lại 3 câu hỏi và câu trả lời. Câu 1, tóc của người phụ nữ ở đâu quan nhất? Con trả lời là ở châu Phi. Ồ, thế mà tao cứ tưởng. Câu thứ 2, cơ quan nào của người phụ nữ mạnh nhất? Con trả lời là Hội Phụ nữ Thế giới. Ồ, vậy mà tao cứ tưởng. Câu thứ 3, cái gì của người đàn ông mà phụ nữ cần nhất? Con trả lời là túi tiền. Ôi, thế mà tao cứ tưởng. Tập luyện. Con trai thưa chuyện với cha, bố ơi, con muốn lấy vợ. Xin lỗi đi. Dạ, sao con lại xin lỗi à? Xin lỗi đi. Dạ, con có làm gì đâu à? Xin lỗi đi. Ơ kìa bố, sao bố lạ thế? Cứ bảo xin lỗi đi mà lị. Dạ, con xin lỗi à? Con đã trưởng thành và giờ đã có thể lấy vợ được rồi đó. Quả vú sữa. Mỏng sữa căng thân múm mĩm tròn, tươi ra mát thịt núm con, đôi tay chẳng đủ ôm đầy cả, một miệng không vừa ngậm nửa non. Mới chín nhiều người mòn mỏi bóp, còn xanh lắm kẻ chát chua hơn. Nghe tên đã thấy ham kỳ lạ, có quả ăn rồi sướng cực luôn. Lý, một thiên thần sau khi hết sứ mạng ở trần gian được trở lại thiên đàng. Thượng đế hỏi thiên thần,
nhận xét về con người và cuộc sống của con người như thế nào. Thiên thần lúng túng thưa: Ôi chao, kính thưa Thượng Đế, con người vô cùng kỳ quái ạ. Thượng Đế hỏi: tại sao họ lại kỳ quái chứ? Thiên thần bẩm: dạ, họ kỳ quái vì họ sống với vô vàn nghịch lý. Con xin đơn cử vài điều ạ. Khi không có tiền, họ ăn rau rừng nấu ở nhà. Khi có tiền, họ cũng ăn những thứ rau rừng ấy, nhưng phải tốn nhiều tiền ở nhà hàng sang trọng. Khi không có tiền, họ đi xe đạp. Khi tiền bạc rủng rỉnh, họ cũng lại đạp cái thứ xe đạp tập thể dục. Khi không có tiền, họ phải đi bộ cả ngày để kiếm cơm. Khi có khá tiền, họ cũng phải đi bộ để giảm béo. Ôi con người, họ có bao giờ không dối lừa ngay cả bản thân đâu chứ. Khi không tiền, họ khao khát được kết hôn. Khi có tiền, họ lại ước muốn được ly dị người đã động cam cẩm khổ thủa họ còn hàn vi. Khi công tiền, vợ họ thành thư ký, người giúp việc nhà. Khi có tiền, thư ký của họ được biến thành vợ hai vợ ba để theo họ đi du hí. Khi không tiền, họ thích chơi sang như người giàu có. Khi có tiền, lại vào hang động ăn chay, giả vờ sống như kẻ nghèo rớt mồng tơi. Ôi con người, họ chẳng bao giờ nói ra lời thật đơn giản. Họ nói chơi cổ phiếu là không tốt, nhưng rất say mê đầu tư chứng khoán. Họ nói tiền bạc là tai họa, nhưng cứ lao khổ tích lũy cho nhiều. Họ nói địa vị cao thật cô đơn, nhưng luôn thèm muốn chức quyền và lo lót khối tiền chạy chức. Họ nói cờ bạc rượu chè trai gái có hại, nhưng cứ mê man với những thứ đó. Ôi chao con người, họ chẳng bao giờ hiểu thấu đáo những gì họ nói và không bao giờ nói ra những gì họ muốn nói. Thượng Đế mỉm cười phán: thế mới là con người đầy mâu thuẫn và dục vọng. Thiên thần thật không may chỉ gặp những con người như thế, vốn đầy rẫy trên đất Việt. Lần sau ta mong thiên thần lưu tâm là thế giới còn có những con người biết chế ngự những hành vi nghịch lý này, đã biết chi túc và sống cuộc đời của con người đúng nghĩa.